tụi bắp vẫn còn mơ ước được bằng tao. Muốn tao nghèo khổ lắm, nhưng mà đấy cứ mà khổ lắm. Đẻ con mẹ nó ở vệ đích rồi bây giờ biết phải làm sao. Bây giờ tao lo hết. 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 Bạn em mà làm anh cáu là phạt em gấp đôi. Bây giờ ta lo hết.